Bị đè dưới Ngũ Chỉ Sơn suốt 500 năm. Cuối cùng sư phụ cũng dẫn tôi đi Tây Thiên Thỉnh Kinh. Nhưng tôi lại bảo ông là tôi không đi. Vì tôi, gầy đi rồi. Sư phụ nghe xong cười tươi như hoa, đấm một phát nổ tung cả Ngũ Chỉ Sơn. Rồi ông cười hỏi tôi, mày theo tao đi Tây Thiên, hay tao tiễn mày lên Tây Thiên luôn đây? Nói chữa bệnh sợ đám đông là chữa được đấy. Như tôi đây, giờ đang theo hòa thượng đi Tây Thiên Thỉnh Kinh rồi nè. Ông hòa thượng này tên Huyền Trang, là kim thiền tử chuyển kiếp. Không chỉ võ lực siêu đỉnh, mà tính cũng nóng như lửa. Trên đường mà có gì không vừa ý, ông ấy chèn núi, chặt cây ngay. Yêu quái thấy ông phải vòng đường tránh. Ông ấy buồn bực lắm. Vì Như Lai bảo đường này yêu quái nhiều cực. Đủ để ông ấy giãn gân cốt cho đã. Nhưng giờ đi được nửa đường rồi, chẳng thấy bóng con yêu nào cả. Hôm đó sư phụ giơ cây thiền trượng nặng chục vạn cân. Hỏi tôi, không không ơi, mày nhìn phía trước có giống yêu quái không? Tôi nghe xong, dùng hỏa nhãn kim tinh nhìn thử. Thấy một ông đạo sĩ già tiên phong đạo cốt. Sư phụ là người phàm. Sư phụ lại thất vọng thêm lần nữa. Rồi ông đạo sĩ đột nhiên nhìn tôi với sư phụ, thở dài một cái. Sai rồi, nhầm hết rồi. Tôi với sư phụ ngơ ngác chẳng hiểu, liếc nhau rồi hỏi ông đạo sĩ, ông có thể nói rõ cái gì sai không? Ông đạo sĩ vẫn lắc đầu, không đáp. Sư phụ bực mình, giơ thiền trượng đập xuống đất một phát, nứt toác cả mặt đường. Nói nhanh đi, ông giở trò ma quỷ gì? Coi chừng tôi đập vỡ sọ ông ra. Ông đạo sĩ giật bắn người. Đại sư không có Phật tính, yêu hầu chẳng có tình yêu. Hai người chẳng phải sai hết rồi sao? Nói xong ông ngó lên trời. Chắc trời sắp đổi thay rồi. Nhưng trời đang nắng chang chang. Sao đổi được chứ? Tôi định hỏi thêm gì đó. Nhưng ông đạo sĩ sợ cây thiền trượng của sư phụ, vừa lăn vừa bỏ chạy mất dép. Tôi đành nhìn sư phụ. Thầy cắt cây trượng đi. Dọa người ta chạy mất rồi kìa. Ông ấy không phục. Mày dạy tao làm việc hả? Đúng là người chứ ai. Thầy làm người ta chạy hết. Sư phụ bật cười tức tối. Cứng miệng nữa là tao cho mày nở hoa đầu óc. Tôi im re không dám ho he. Dù sao trước sức mạnh, phải biết ngậm miệng thôi. Chẳng mấy chốc, tôi với sư phụ đến Sư Đà Quốc. Chỉ thấy trên cổng thành treo lủng lẳng một cái đầu người. Cái đầu đó còn đội mũ vương giả. Rõ là đầu của thành chủ Sư Đà Lĩnh. Sư phụ cũng để ý thấy. Mặt đổi sắc ngay tức thì. Lúc tụi tôi tiến lại gần mới phát hiện, không chỉ thành chủ, cổng thành đầy xác chết với xương trắng. Tôi hơi sợ. Sư phụ, tụi mình còn vào không? Vào, sao không vào? Tao còn phải tìm thành chủ Sư Đà Lĩnh để đóng dấu thông quan chứ. Tôi chỉ lên cái đầu trên cổng thành. Lỡ đâu có khả năng ông ấy không đóng được nữa thì sao? Sư phụ nghe xong ngẩn ra. Đúng ha, chỉ nhờ tao tệ thật. Rồi ông dùng một tay đẩy tung cánh cổng cao chục mét. Thế thì tao yêu quái ở đây đóng dấu vậy. Vừa vào thành, mùi máu tanh nồng nặc làm tôi rưng rưng nước mắt. Sư phụ thấy vậy, khinh khỉnh, đúng là Mỹ Hầu Vương đại náo thiên cung. Mà giờ kèm thế này, tôi nghe mà câm nín. Hồi đó tôi vốn chẳng muốn đại náo thiên cung. Là đám thiên cung đập tan tành hoa quả sơn của tôi trước, nên tôi lên lý sự với họ. Ai ngờ Ngọc Hoàng gọi luôn Như Lai, đè tôi dưới Ngũ Chỉ Sơn. Sư phụ thấy tôi im lặng, kéo tôi đi luôn. Thôi nào, theo tao. Nhưng đi mãi nửa ngày, chẳng thấy bóng người nào. Sư phụ cười lạnh. Sư Đà Quốc rõ ràng ngay chân núi Linh Sơn, mà yêu quái lại chẳng ít nhỉ. Nói xong ông gõ thiền trượng xuống đất 3 cái. Một ông lão nhỏ xíu hiện ra. Là Thổ Địa Công. Ông ấy cúi chào sư phụ. Kim thiền tử, lâu rồi không gặp. Tôi ổn lắm, vẫn sống nhân đây. Rồi, Thổ Địa lại cúi chào tôi, kính chào Tề Thiên Đại Thánh. Tôi vội xua tay, đừng khách sáo. Không dám đâu, Thổ Địa. Ông biết sao trong thành không có dân không? Thổ Địa thở dài. Mày cũng thấy cái đầu trên cổng thành rồi. Chỗ này quanh năm bị con yêu quái chiếm đóng. Dân chúng ăn thịt hết rồi. Chẳng phải đây là chân núi Linh Sơn sao? Sao còn chuyện thế này được? Thổ Địa định nói gì đó, nhưng chỉ liếc về phía núi Linh Sơn, rồi lắc đầu. Sư phụ hiểu ý ông ấy, đổi luôn chủ đề. 3 con yêu quái đó ở đâu? Tao đi tìm chúng đóng dấu thông quan. 3 con yêu lớn đó ở trong hang sau núi Sư Đà phía sau Sư Đà Pha. Thổ Địa có vẻ lo lắng. Từ ngày Kim thiền tử pháp lực cao cường,
nhưng vẫn nên cẩn thận chút. Ba con yêu đó, dù Nhị Lang Thần đến cũng chưa chắc. Nhưng chưa nói hết câu, đã bị sư phụ ngắt lời. Nhị Lang Thần là cháu Ngọc Đế lão nhi. Tao thì không. Thổ địa thấy ông phản ứng vậy, chẳng nói thêm gì nữa, cúi chào tụi tôi rồi biến mất. Sư phụ ngồi xếp bằng xuống đất, bắt đầu niệm chú vãng sinh. Tôi biết ông đang siêu độ vong linh ở đây, nên chẳng quấy dây. Lát sau ông hét to, Đại uy Thiên Long. Cổng thành nổ cái bùm ngay tức khắc, xác trên tường thành cũng tan thành bụi. Giờ thì ổn rồi, dân chúng tàn xác hết luôn. Đã siêu độ rồi, để lại cũng chỉ dạng người, thà đập nát cho sạch. Tôi câm nín luôn, đập cho người ta tàn xác hết. Đến Diêm Vương cũng phải nhường sư phụ 3 phần. Tôi với sư phụ đi thêm nửa ngày, cuối cùng cũng đến núi Sư Đà. Ngọn núi này đúng kiểu địa ngục trần gian, khắp nơi toàn da người, thịt thối, đỉnh cao mùi tanh. Không khí ở đây hơi gấp trăm lần Sư Đà Quốc. Tôi chịu không nổi, nôn thốc nôn tháo. Sư phụ vừa gọt đào vừa tỏ ra khinh bỉ. Tề Thiên Đại Thánh mà thế này, 500 năm dưới Ngũ Chỉ Sơn, giờ yêu đối vậy sao? Tôi nôn xong, ông ném cho tôi của đào. Nhìn mày kém cỏi thế này. Nói rồi ông biến tôi thành hình dáng tiểu yêu. Đi, sáu sư dẫn mày đi mở mang tầm mắt. Dọc đường này, tụi tôi gặp kha khá yêu quái nhỏ. Chúng cầm đầu người, thịt người trên tay. Tôi nhìn mà buồn nôn muốn chết, nhưng tôi bị sư phụ ép phải nuốt ngược vào. Thế là hai thầy trò cứ thế đi thẳng đến cửa hang Sư Đà. Yêu quái trong hang ít hơn ngoài kia hẳn, nhưng yêu khí vẫn nồng nặc. Hỏa nhãn kim tinh của tôi bị hun đến mở không nổi, còn sư phụ thì vẫn tỉnh bơ như không. Sau khi qua 3 cửa ải, chúng tôi đến được đại sảnh. Trên đại sảnh có 3 con yêu to đùng ngồi chiếm trệ. Con đầu đàn tóc vàng, khinh khỉnh nhìn xuống, nhè răng nanh sắc nhọn. Con giữa mũi dài, ngả voi cong. Con bên trái mũi khoằm như chim ưng, lông đen xì phủ kín thân. Sư phụ thì thào với tôi, không không, nhìn kìa, con đó là Thanh Sư Tinh, giữa là Bạch Tượng Tinh, còn con cuối là Đại Bàng Tinh. Tôi gật gù, nhưng thấy sai sai. Sư phụ, sao thầy biết vậy? Sư phụ nghe xong cười khẩy, hồi tụi nó còn nhỏ, tao từng đập cho một trận. Ông vừa dứt lời, 3 con yêu lớn phát hiện có gì đó không ổn. Sao tao ngửi thấy mùi Kim Thiên Tử rồi nhỉ? Trên kia chẳng phải nói, đã cho cái xác Kim Thiên Tử xuống Trần Thình Kinh sao? Tính thời gian thì chắc cũng đến chỗ tụi mình rồi. Đại Bàng gật gù, đã đến đây rồi. Thì giết luôn, ăn thịt đi. Công lực tụi mình tăng vèo vèo. Đánh nổi hắn không đấy? Cả đám quên hồi nhỏ bị hắn đập te tua thế nào à? Nhưng Bạch Tượng cười nhạt, chuyện hồi nhỏ thôi mà. Bộ tụi mày định để hắn đi qua trắng tay sao? Cho bọn Thiên Cung hưởng lợi hả? Âm thanh cắt cảnh, 7 tháng 2011 tôi nhắc sư phụ nhé. Sư phụ, tụi nó định ăn thầy kìa. Sư phụ trừng mắt nhìn tôi, tao không điếc nhé. Lúc này 3 con yêu lớn nghe thấy tiếng động. Bạch Tượng hét lên, ai ở đó? Sư phụ chẳng thèm né, hiện nguyên hình luôn. Bố mày đây. Bạch Tượng thấy vậy, lao tới ngay tức khắc, nhưng bị sư phụ vung thiên trượng đập bay về chỗ. Có thế mà cũng đòi. Muốn ăn tao hả? 2 con yêu kia không chịu thua. Một con bay lên trời lao xuống, con còn lại giơ móng vuốt lên, ngay khoảnh khắc nghìn cân treo sợi tóc. Tôi bất ngờ gào to, dừng lại. 4 người lập tức ngừng tay, nhìn tôi. Vạn vật trên đời này đều không thoát nổi chữ lý. Tôi với sư phụ chỉ đi ngang qua Sư Đà lĩnh của các ngươi để đến Tây Thiên Thỉnh Kinh. Đây là nhiệm vụ Bồ Tát giao phó. Sao các ngươi mới gặp đã muốn đánh giết? Nhưng tôi chưa kịp nói hết, một con yêu nhỏ đã bịt miệng tôi lại. Sư phụ ngượng chín mặt, tao tưởng mày định giúp tao, ai ngờ mày chỉ bắn giáp thôi. Rồi họ lại lao vào đánh nhau tiếp. Tôi đứng bên ngoài gào thét bất lực, đừng đánh nữa mà. Lúc này tay sư phụ bị rạch một đường, mùi máu lan tỏa trong không khí. Đại Bàng ngửi ngửi, hét lên, không đúng rồi. Kim Thiền Tử này không phải cái xác của tinh linh, mà là của Chọc Linh. Rồi 3 con yêu lớn đột nhiên dừng lại, nhìn tôi. Tao đã bảo mà, sao tinh linh lại đánh đấm giỏi thế được? Hóa ra mày mới là tinh linh. Tôi nghe xong ngơ ngác, hả? Tinh linh gì, Chọc Linh chứ gì? Nhưng 3 con yêu chẳng để tôi nghĩ thêm, lao thẳng vào tôi luôn. Sư phụ thấy vậy, cầm thiên trượng, bay người chắn ngay trước mặt tôi. Tôi thì quay đầu bỏ chạy, nhưng bị cả tá yêu nhỏ chặn đường. Mà thật ra tôi chẳng có chút yêu lực nào.
hoàn toàn bó tay với tình cảnh này. Ngay lúc một con yêu nhỏ sắp tóm được tôi, sư phụ nổi điên, thiền trượng bỗng to ra vèo vèo, rồi đổ sập, đè bẹp cả đám. Cây thiền trượng này của tao nặng chục vạn cân. Biến to biến nhỏ được luôn, không sợ chết thì cứ xông lên. Ba con yêu lớn nhìn nhau ngơ ngác, chẳng con nào dám nhúc nhích nửa bước. Đúng lúc tôi tưởng đã yên ổn, một con yêu nhỏ núp trong bóng tối, thừa lúc sư phụ không để ý, lao ra tóm lấy tôi. Tôi chưa kịp vùng thoát, đã bị nó lôi tuột vào hang tối.